Xin chào anh em nhé. Hôm nay mình hướng dẫn anh em cái cách sử dụng điều khiển điều hòa Casper. Hôm trước thì mình cũng đã làm một cái video hướng dẫn sử dụng cái điều hòa Casper rồi, nhưng đấy là cái điều khiển model nó khác. Hôm nay một cái điều khiển model khác. Hôm nay mình hướng dẫn nốt cái điều khiển model này. Cũng có rất nhiều người hỏi mình cái cách sử dụng của cái điều khiển này. Đây. Ở đây thì mình thấy cái nút đỏ con ở đằng tân vào này. Nút này thì anh biết rồi đúng không? Đấy. Tiếp theo cái nút set mà có hai nút tăng gas này. Đấy, tăng dần này thôi. Nút này thì ok, ai cũng biết rất là dễ. Đấy nha. Nút tiếp theo nữa là cái nút mode này, mode là chọn chế độ nhá. Đây các bạn lưu ý nhá. Ở bên góc bên trái màn hình đây là có auto, cool, dry, head này, thì mình sẽ bấm vào mode để chọn chế độ. Đấy. Các bạn lưu ý ở cái vạch màu đen ở bên trong cái màn hình nó chỉ đến chế độ nào là chạy chế độ đấy. Ở đây này, dry này hút ẩm này, head là nóng này, auto này. Mùa hè mình để chế độ làm lạnh thì mình để chế độ cool nhé. Tiếp theo là cái nút turbo này, nút làm lạnh là làm lạnh công suất tối đa luôn đấy, chạy công suất tối đa luôn. Tiếp theo đến cái nút speed này là cái tốc độ quạt gió trong mặt lạnh. Đây các bạn nhìn ở bên này nó có xem là quạt này. Quạt này thì ở đây nó có 3 tốc độ các bạn nhé. Đấy, khi mình bấm này, đấy các bạn để ý là cái mũi tên chỉ bên trong màn hình này, chỉ cái chế độ cuối cùng này lao là thấp nhất này. Bấm tiếp. Đấy, lên mid và medium và trung bình này. Bấm tiếp lên cao, cái này là 3 tốc độ các bạn nhé. Bấm nó không lên cái gì nữa là chạy auto. Tiếp cái nút sleep này là nút hoạt động ban đêm này. Nút C và nút F này là mình điều chỉnh độ C và điều chỉnh độ F. Đấy. Cái nút display này là nút mà hiển thị cái nhiệt độ lên trên mặt lệnh nhé. Các bạn không muốn hiển thị lên trên thì display là sẽ mất đi. Nút swing này là cái nút điều chỉnh cái cánh vẫy nhé, cánh vẫy lên vẫy xuống ấy. Còn cái nút này không có tác dụng, nút này không có tác dụng. Đây đến chỗ timer này, hẹn giờ này. Đây các bạn nhìn cách hẹn giờ nhé. Đây bấm phát ra này là ra 0,5 giờ, tức là nửa tiếng ấy. Hẹn giờ là tắt. Thì bây giờ mình muốn tăng cái giờ tắt lên thì mình có thể là bấm vào cái mũi tên này. Đấy, 1 tiếng này, 2 tiếng này, tùy mình. Tức là mỗi một lần điều chỉnh sẽ được 30 phút. Đấy, tùy các bạn điều chỉnh nhé. Bấm vào timer trong điều chỉnh cái nút set này, chưa hẹn giờ. Còn mấy cái nút này thì cái điều hòa này là nó không có chức năng của mấy cái nút này. Mấy cái nút này sử dụng cho cái điều hòa cái model nó cao hơn, nhưng là vẫn làm được đủ. Rồi ok, rất đơn giản thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video nhé. Cảm thấy hay thì hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh cho mình nhé.